thưa quý vị khán giả kính mến, trong buổi tối ngày hôm nay, đoàn nghệ thuật cải lương Hương Phù Sa xin giới thiệu một trích đoạn rất đặc sắc. Trích đoạn này sẽ khép lại hành trình 20 năm biểu diễn nghệ thuật tuồng cổ của đoàn cải lương Hương Phù Sa. Thay mặt anh em nghệ sĩ, đoàn chúng tôi xin gửi tri ân đến quý vị khán giả mộ điệu qua một trích đoạn trong vở Chung Vô Diệm. Trích đoạn được mang tên Quân Vương và Thiếp qua phần kết hợp ca diễn của nữ tài danh Quỳnh Lâm, ngôi sao tuồng cổ Minh Hưởng. Xin mời quý vị dành một tràng pháo tay thật lớn để đến với tiết mục Quân Vương và Thiếp. Ngồi quang đường trắng cùng là nàng. Trời già đã an bài. Nơi dương dấu yến quanh trùng phùng. Ơi gió mền căng lá lai, đời hồng nhan tiếp cam chịu sâu đau. Nơi lãnh cung dương hàm quang, để lệ sầu đồng ngược đôi bờ mi. Cùng lục quốc tranh tài, gồng gánh sang hà. Duyên tình kim kiếp xưa cùng trao. Hương dấu yến quanh trùng phùng. Thôi đi, yêu thương cái gì ta đâu mà. Thôi mà, đáng khi anh ta yêu thương nàng thật lòng mà. Không có tin đâu. Nàng không tin hả? Ta đập đầu chết cho nàng xem. Ta đập đầu vô đầu gối chết cho nàng xem nè. Ôi Hoàng Thượng, đập đầu vô đầu gối sao mà chết? Đập vô cái loa này mới chết liền nè. Được rồi, ta nhảy xuống đây chết cho nàng xem. Thôi Hoàng Thượng, đừng bể. Chàng là chúa muôn loài, chàng là ánh sao trời. Ngồi quang đường trắng cùng là nàng. Nhờ hồng phép nhiễm môi, trời già đã an bài. Duyên tình ta kết đôi ở trăm năm, nơi dương dấu yến quanh trùng phùng. Gió mền căng lá lai, đời hồng nhan thiếp cam chịu sâu đau. Nơi lãnh cung dương hàm oan, để nỗi sầu đồng ước đôi bờ mi. Cùng lục quốc tranh tài, tình yêu của ta.
cải lương tuồn cổ si tàn, ánh đèn pha nhạc màn nhôm thưa dần. Dẫu rằng còn lắm luân chiên, giữa lòng vẫn cháy cải lương muôn đời. Mong ngày đèn bỗng rạng ngời, màn nhung lại mở tiếng ca dân đời.